các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan. Khi những bông hoa trên cành đã không còn là thời điểm rất thích hợp để các bạn tiến hành nhân giống cây. Và hãy cắt ngang đây. Các bạn sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn và khử trùng. Sau đó sẽ bôi vào phần này của cành hoa. Nó sẽ giúp cho phần này được khô tự nhiên. Và nếu như những phần cành hoa này bị khô hoặc bị nhiễm khuẩn, các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta vẫn dùng bột quế bôi vào đây. Nó sẽ giúp cho những phần này không bị nấm và được khô lại một cách tự nhiên. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một củ hành. Sau đó các bạn cắt nhỏ ra. Cho tất cả vỏ hành này vào lọ. Cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội là chúng ta sẽ sử dụng được. Còn cành hoa này, các bạn hãy cắt lại một lần nữa để không làm dập. Và hãy cắt một vết xéo ở đây để giúp cho cây hút nước được dễ hơn. Sau đó sẽ gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại đây. Các bạn sử dụng một cây nến. Cho sáp vào đây. Và cách làm này để giúp cho phần này không thấm nước và được khô lại một cách tự nhiên nhất. Sau khi nước hành đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Các bạn đặt cành hoa lan vào đây và cho nước này vào. Và hãy ngâm trong 30 phút.
Nó sẽ giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và những cây hoa lan được chăm sóc theo cách này thì nó sẽ luôn được khỏe mạnh, xanh tốt hơn. Các bạn hãy áp dụng cách làm này 14 ngày một lần và tưới vào gốc. Nó sẽ bảo vệ cho những chiếc rễ được khỏe mạnh hơn. Hoa lan sẽ được xanh tốt và rất khỏe. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra và lau khô lại. Sử dụng mút cắm hoa. Nó sẽ giúp cho cây giữ ẩm được rất tốt. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây. Và hãy ghim cành hoa lan vào. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Chỉ bao nhiêu đây nước. Khi nước ít, các bạn sẽ bổ sung thêm. Phần này sẽ được hút ẩm lên để giúp cho cành hoa ẩm nhưng không quá ướt. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Dùng những nắp nhựa, kính đậy lại và chờ cây hồi sinh. Và kết quả sau 4 tuần, khi độ ẩm được duy trì đầy đủ, hoa lan nhỏ đã được hồi sinh. Cây đang phát triển rất tốt. Một trong những cách làm rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho cây nhỏ được lớn và phát triển dễ hơn. Một phương pháp rất tuyệt vời. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan nhỏ được hồi sinh, khỏe mạnh. Các bạn sẽ tiếp tục đặt cây hoa lan vào đây và chúng ta sẽ để vào vị trí cũ. Sau 1 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển thêm. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe mạnh.
Một trong những cách làm rất đơn giản, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn luôn hồi sinh và mọc được cây nhỏ rất nhanh. Tùy vào giống hoa lan, có cây rất nhanh và có cây rất chậm, nên chúng ta cần phải kiên trì, thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được phát triển nhanh và dễ hơn. Và khi cây đến giai đoạn như thế này thì các bạn vẫn phải tiếp tục để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển thêm rất khỏe mạnh. Một trong những cách làm rất đơn giản để các bạn hồi sinh, giúp cho hoa lan được phát triển nhanh từ cành hoa. Và đây là một trong những cách rất đơn giản mà chúng ta có thể dễ dàng hồi sinh và giúp cho hoa lan được phát triển nhanh. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Rễ đã phát triển. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và trên kênh mình cũng đã có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn những phụ đề nào phù hợp và dễ nhất. Bây giờ chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại, để cây hoa lan này nó sẽ được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Luôn có những cách làm khác nhau, nhưng các bạn cần phải kiên nhẫn. Và đối với hoa lan, luôn có những cây nhanh và những cây rất chậm. Khi chúng ta kiên trì thực hiện bằng phương pháp này, nó sẽ giúp cho các bạn nhân giống được dễ hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách phục hồi nhanh những cây hoa lan bị thối theo cách rất dễ mà ai cũng làm được. Với những cây hoa lan khi đã bị thối, chất rồng rất ẩm ướt, làm cho những cây hoa lan này bị thối rất nhanh.
Và phần này vẫn còn rất xanh tốt và khỏe mạnh. Sẽ hồi sinh cây hoa lan này rất nhanh và dễ. Các bạn sử dụng một củ hành nhỏ. Nó có tính kháng khuẩn khử trùng và giúp cho hoa lan phát triển rất nhanh. Và chúng ta có thể sử dụng các loại củ hành khác đều rất tốt. Sau đó các bạn sẽ cho vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Sau đó các bạn sẽ đặt gốc hoa lan vào đây. Khi nước vỏ hành đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Và hãy ngâm trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan hồi sinh rất dễ dàng. Sau 25 phút, các bạn lấy gốc hoa lan ra. Chúng ta sử dụng rêu cho vào đây để khử khuẩn cho chất trồng. Các bạn sử dụng 2 ly nhựa và hãy khoét những lỗ ở đây. Chúng ta sử dụng những viên sỏi nhỏ. Sau đó các bạn cho rêu vào đây. Và sau đó hãy đặt gốc hoa lan vào. Các bạn hãy đặt những cây hoa lan như thế này ở những nơi có ánh sáng. Chúng ta không được tưới quá nhiều nước. Và chỉ tưới khi chất trồng khô. Sau đó các bạn sẽ đậy lại. Và đây là kết quả sau 25 ngày tiếp theo. Hoa lan đã được hồi sinh. Cây đã phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Và với cách làm này, các bạn rất dễ dàng để giúp cho những cây hoa lan được phát triển và khỏe mạnh hơn. Và giai đoạn này, chúng ta hãy thường xuyên tưới phun sương để giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo.
Hoa lan đã được phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Với cách làm đơn giản này, các bạn sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh và mình luôn có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy xem và lựa chọn những phụ đề nào phù hợp nhất. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách. Các bạn hãy xem và lựa chọn những cách làm nào phù hợp và đơn giản nhất. Rễ đã phát triển rất khỏe mạnh. Một phương pháp rất tuyệt vời để hồi sinh những cây hoa lan phát triển được nhanh hơn. Đến giai đoạn này, các bạn không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng thì hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Và hãy cho thêm một ít rêu vào đây để giữ ẩm cho những chiếc rễ. Khi chúng ta sử dụng dinh dưỡng từ hành để chăm sóc cho hoa lan, rễ sẽ phát triển được rất nhanh. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công. Xin chào các bạn. Để chăm sóc dễ dàng, những cây hoa phong lan luôn xanh tốt, phát triển được khỏe mạnh, có nhiều cành hoa, phát triển nhanh, nụ hoa phát triển rất nhiều. Hôm nay tôi chia sẻ một loại phân bón mới. Với cách làm đơn giản và rất dễ này, các bạn sẽ dễ dàng chăm sóc những cây hoa lan, có những chiếc lá xanh hơn, cây khỏe mạnh, hoa luôn nở nhiều, hoa giữ trên cành được lâu hơn, rộ, đẹp rực rỡ quanh năm. Các bạn hãy sử dụng những dưỡng chất có từ trong một củ hành, và chúng ta có thể sử dụng bất kỳ củ hành nào đều được. Sau đó hãy cắt nhỏ ra. Cho tất cả vỏ hành này vào lọ. Cho thêm vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn đậy lại và chờ cho nước này nguội. Sau khi nước này đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Cho thêm vào 1 lít nước. Dùng miếng bông mềm
Các bạn sẽ lau cho các chiếc lá. Đây là một trong những cách rất đơn giản để giúp những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng. Những chiếc lá sẽ lấy lại được màu xanh rất nhanh và dễ. Trong vỏ hành có chứa rất nhiều dưỡng chất, nên khi các bạn làm điều này sẽ giúp cho những cây hoa lan luôn được xanh tốt hơn. Và hãy áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần. Và hãy nhớ lau dưới mặt lá này. Với những cây hoa lan, khi các bạn sử dụng cách làm này để chăm sóc cho cây, thì cây sẽ tăng cường khả năng quang hợp. Khi lá được sạch sẽ tạo điều kiện cho cây trao đổi chất được rất nhanh. Dưới mặt lá này luôn tồn tại rất nhiều vi khuẩn và nấm. Các loại côn trùng như là nhện, riệp, bọ trĩ sẽ không còn. Cách thứ hai là các bạn sử dụng nước này để phun trực tiếp cho cây. Và chúng ta hãy thực hiện việc làm này mỗi tuần một lần. Hoa lan sẽ lấy lại được cân bằng. Và nên áp dụng vào buổi sáng. Đến chiều thì lá sẽ khô lại. Cây sẽ được xanh tốt và khỏe mạnh hơn. Và cách làm này hoàn toàn không ảnh hưởng đến hoa lan. Các bạn có thể xen kẽ với các loại phân bón hữu cơ khác để giúp cho cây phát triển được nhanh hơn. Và hãy nhớ phun dưới mặt lá này. Với những cây yếu ớt, các bạn hãy áp dụng cách làm này cho cây. Rễ sẽ phát triển, cây luôn khỏe mạnh hơn. Với những loại phân bón khác nhau, các bạn cần phải kiên nhẫn. Vì đối với những loại phân bón vô cơ, cây hấp thụ nhanh nhưng mà không bền. Khi sử dụng phân bón hữu cơ, cây hấp thụ chậm, nhưng khi đã phát triển thì cây sẽ rất bền vững. Và cách thứ ba là các bạn hãy tưới ngay vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho các vi sinh vật có lợi phát triển rất nhanh. Nên áp dụng cách làm này 2 tuần một lần. Và hãy để trong 30 phút. Dù trồng trên những loại chậu khác nhau thì hoa lan vẫn được phát triển xanh tốt và khỏe mạnh hơn với loại phân bón này.
Các bạn có thể xem thêm bằng những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và khi bón bất kỳ một loại phân nào, các bạn tuyệt đối không được bón vào ban đêm. Vì khi nhiệt độ xuống thấp sẽ tạo điều kiện cho vi khuẩn và nấm trên hoa lan phát triển rất nhanh. Và sau 20 phút, các bạn lấy ra và hãy đặt những cây hoa lan này ở những nơi có ánh sáng, tránh nắng chiếu trực tiếp. Những chiếc lá sẽ xanh hơn, cây khỏe mạnh hơn. Và những bông hoa sẽ nở rất lâu tàn. Khi hoa lan được cung cấp ánh sáng đầy đủ và phát triển bằng loại phân bón này thì lá sẽ luôn cứng cáp hơn. Cây rất xanh tốt. Những bông hoa rất to và khỏe mạnh. Và những cây hoa lan rất yếu ớt. Rễ sẽ phát triển được rất nhanh. Một loại phân bón tuyệt vời để giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt hơn. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan của các bạn hồi sinh rất nhiều cành hoa mới. Những cành hoa sẽ được mọc liên tục. Hoa cũng sẽ nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm nào phù hợp nhất. Và trên kênh mình có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.